cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma oan hồn đào hát ác nghiệp đại gia. Đình làng Đông Lâm, nơi xưa kia từng là một gánh hát tuồng lừng danh, giờ chỉ còn lại bóng tối và lời đồn rợn người. Dân làng không ai dám bén mảng vào đình sau khi trời tối, bởi từ nhiều năm nay cứ đến nửa đêm, người ta lại nghe thấy tiếng hát ai oán văng vẳng trong gió. Ai oán thế gian, đời hoa tàn úa, hận duyên bẽ bàng người phụ tình ta. Người làng đồn rằng đó là tiếng hát của Đào Hát. Cô Đào xinh đẹp ngày nào nay đã hóa thành oan hồn không siêu thoát. Ngày ấy, Đào Hát là viên ngọc sáng nhất của gánh hát. Nàng không chỉ có nhan sắc nghiêng nước nghiêng thành, mà giọng hát còn làm say lòng người, đến mức những đêm có nàng diễn, đình làng chật kín người xem. Nhưng sắc đẹp của nàng cũng là tai họa. Một đêm trăng, sau suất diễn cuối cùng, Đào Hát bị ép gả cho lão quan tổng đặng, một kẻ giàu có nhưng tàn bạo và háo sắc. Nàng khóc lóc van xin nhưng không ai dám cứu. Đêm tân hôn, khi bị kéo vào buồng, nàng đâm một nhát dao vào cổ họng mình, máu tuôn xuống bộ áo đỏ rực. Nàng chạy ra đình làng, hát câu hát cuối cùng rồi gieo mình xuống giếng cổ sau đình. Từ đó, gánh hát tan rã, giếng nước bị bỏ hoang, không ai dám bén mảng. Hiện tại, một đoàn hát mới vừa về làng, dẫn đầu là Hải, một kép hát trẻ tuổi nhưng đầy tham vọng. Không tin vào ma quỷ, hắn quyết định tổ chức một đêm diễn ngay tại đình làng, bất chấp lời cảnh báo từ người dân. Đêm hôm ấy, khi Hải đang thử vai cho vở diễn, bỗng một làn gió lạnh lùa qua, làm đèn dầu bỗng dưng vụt tắt. Từ đâu đó, một giọng hát ai oán vang lên. Ai oán thế gian, đời hoa tàn úa. Mọi người rùng mình. Hải quay đầu nhìn và tim hắn như ngừng đập. Trên sân khấu, ngay giữa ánh đèn leo lắt, có một bóng người mặc áo đỏ rực, mái tóc dài che khuất gương mặt. Cả đoàn hát đứng chết chân khi nhìn thấy bóng người áo đỏ trên sân khấu. Hải nuốt khan cố trấn tĩnh. Là ai đấy? Ra đây mau. Không ai trả lời. Cơn gió lạnh buốt từ đâu lùa qua, làm tấm màn sân khấu khẽ lay động, tạo ra những tiếng sột soạt rợn người. Một nghệ sĩ đánh liều bước lên run rẩy vén màn. Không có ai cả. Hải gượng cười, giọng đầy thách thức. Chắc do chúng ta mệt quá nên sinh ảo giác thôi, tiếp tục tập đi. Đoàn hát dần lấy lại bình tĩnh, ai nấy cố gắng tập trung vào vở diễn. Nhưng càng diễn, những điều kỳ lạ càng xảy ra. Mỗi khi có người hát, trong gió lại vang lên một giọng hát khác, não nề, ai oán, như hòa theo nhưng đầy oán hận. Mọi người mặt tái mét, nhưng Hải vẫn cứng đầu không tin. Chắc là tiếng vọng, đừng tự hù dọa mình. Anh ta vừa dứt lời thì bỗng nhiên một diễn viên hét lên thất thanh. Mọi người quay lại, thấy cô gái đóng vai Đào Hát đang đứng đờ người, toàn thân run bần bật. Mình nhìn thấy có ai đó ngay sau lưng mình. Một người đàn bà mặc áo đỏ. Hải bực bội định quát lớn nhưng bỗng khựng lại. Từ góc sân khấu, tấm gương lớn phản chiếu lại cảnh tượng rợn người. Đằng sau cô gái kia đúng là có một bóng người. Đó là một người đàn bà vận áo đỏ, tóc dài phủ kín mặt, hai tay buông thõng, đứng lặng yên ngay phía sau cô gái. Nhưng khi mọi người quay đầu lại, không có ai cả. Hải đổ mồ hôi lạnh nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Chỉ là ảo giác thôi. Một diễn viên hoảng sợ vội chạy ra ngoài. Nhưng chưa kịp bước khỏi sân đình, hắn đột ngột khuỵu xuống, mắt trợn trắng, miệng ú ớ như bị ai đó bóp cổ. Cả đoàn la hét hoảng loạn, nhưng Hải vẫn cố gắng kéo hắn dậy. Bỗng nhiên từ trong bóng tối, một bàn tay trắng bệch thò ra bấu chặt lấy chân hắn. Hải cứng người, hơi thở nghẹn lại. Phía dưới sân khấu, một giọng nói lạnh lẽo vang lên. Trả lại cho ta, sân khấu này là của ta. Không khí trong đình làng trở nên nặng nề và lạnh buốt. Từng đợt gió thổi qua làm những tấm màn sân khấu lay động dữ dội, như thể có ai đó đang ẩn mình sau lớp vải cũ kỹ ấy. Hải cảm thấy cổ họng khô khốc, nhưng vẫn cố trấn tĩnh. Anh ta cúi xuống kéo người diễn viên vừa ngã quỵ, nhưng bàn tay hắn cứng đờ, da lạnh ngắt. Người diễn viên đột nhiên giật bắn người, mắt trợn trắng rồi bật dậy như một con rối bị giật dây. Miệng hắn mở to, giọng khàn khàn vang lên. Nhưng đó không phải giọng của hắn. Trả lại cho ta, trả lại sân khấu này. Mọi người kinh hãi lùi lại, có người bỏ chạy nhưng cánh cửa đình bỗng nhiên đóng sập lại. Cả không gian tối sầm, chỉ còn ánh đèn dầu leo lét. Hải cắn chặt răng, quay người nhìn quanh. Có giỏi thì hiện hồn đi, đừng có núp trong bóng tối dọa người. Vừa dứt lời, đèn dầu bỗng phụt tắt. Cả sân đình chìm vào bóng đêm đen đặc. Rồi, trong khoảng tối mờ ảo, một bóng người lặng lẽ xuất hiện giữa sân khấu.
Một người đàn bà mặc áo đỏ rực, tóc dài phủ kín mặt, đứng im lặng, không nhúc nhích. Tiếng khóc rền rĩ vang lên, xoáy sâu vào màng tai, khiến ai nấy lạnh sống lưng. Hải nuốt khan, cắn răng bước lên. Anh ta giật mạnh một chiếc đèn pin dọi thẳng về phía bóng dáng ấy. Bóng người đó bất động trong giây lát, rồi từ từ ngẩng đầu lên. Một gương mặt trắng bệch hiện ra, đôi mắt trống rỗng, đen ngòm như hai hố sâu không đáy. Hải hít một hơi lạnh buốt, nhưng chưa kịp phản ứng, thì hồn ma ấy bỗng há miệng thật to, to hơn cả mức bình thường của con người. Từ trong miệng nó vang lên một tiếng rít chói tai, khiến ai nấy đau buốt màng nhĩ, quỳ sụp xuống. Một người trong đoàn gào lên điên loạn, lao thẳng ra cửa. Nhưng chưa kịp chạm vào, thân thể hắn bất ngờ bị kéo giật ngược, rồi bay thẳng về phía sân khấu, đập mạnh xuống nền gạch. Người đó co giật liên hồi, mắt trợn trắng, miệng lẩm bẩm những câu hát vô nghĩa. Hải hoảng loạn, lần đầu tiên cảm thấy cơn sợ hãi dâng trào. Hồn ma cất giọng hát của Đào Hát năm nào, nhưng giờ đây nó méo mó, đầy căm hận. Ai oán thế gian, đời hoa tàn úa, tiếng hát vang vọng khắp ngôi đình, kéo theo những cơn gió rít lạnh lẽo. Lúc này, Hải mới nhận ra, Đào Hát chưa bao giờ rời khỏi nơi này, và giờ đây nàng muốn kéo tất cả xuống cùng nàng. Tiếng hát ai oán vang vọng khắp đình làng, như thể xuyên qua da thịt, len lỏi vào tận xương tủy. Gió lùa mạnh, mang theo mùi ẩm mốc của thời gian và mùi tanh nồng của máu. Hải siết chặt tay, cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng nỗi sợ đang ăn mòn từng dây thần kinh. Anh quay sang đồng đội, nhưng ai nấy đều cúi gằm mặt, run rẩy. Một số người đã ngất lịm, số còn lại chỉ biết cầu nguyện trong vô vọng. Trên sân khấu, bóng dáng áo đỏ bước từng bước chậm rãi, nhưng không hề chạm đất. Một giọng nói lạnh lẽo vang lên, các người đã mạo phạm ta. Hải hít một hơi sâu, dù cảm giác như có ai bóp nghẹt phổi mình. Anh cố gắng giữ vững giọng nói. Chúng tôi không có ý mạo phạm, chỉ muốn diễn lại vở tuồng xưa, tôn vinh nghệ thuật. Bóng người ấy khựng lại. Cơn gió đột ngột ngừng thổi, không gian chìm vào im lặng, chỉ còn tiếng thở nặng nề của những người trong đoàn hát. Rồi một tiếng cười khe khẽ vang lên. Nghệ thuật? Các người cũng biết đến nghệ thuật sao? Giọng nói mang theo sự chua chát, oán hận. Hải đổ mồ hôi lạnh nhưng vẫn gật đầu. Đúng vậy, chúng tôi rất tôn trọng những người như cô. Bỗng nhiên bóng dáng áo đỏ biến mất. Hải trố mắt nhìn quanh, tim đập loạn xạ. Ngay khoảnh khắc đó, một bàn tay lạnh ngắt đặt lên vai anh. Hải đông cứng người, hơi thở bị chặn lại. Anh từ từ quay đầu. Gương mặt trắng bệch với đôi mắt trống rỗng chỉ cách anh vài phân, hơi thở lạnh buốt phả vào mặt anh. Vậy thì diễn đi. Cả cơ thể Hải bị nhấc bổng lên rồi bị hất mạnh xuống nền gạch. Cơn đau lan tỏa khắp người, nhưng thứ đáng sợ hơn là đám đồng đội của anh bỗng nhiên đứng dậy, gương mặt vô hồn. Như những con rối bị giật dây, họ đi vào vị trí trên sân khấu, bắt đầu cất tiếng hát. Họ đang diễn, nhưng không còn là chính mình nữa. Tiếng trống vang lên chát chúa mà không ai chạm vào nó. Tấm màn sân khấu rung lên, và trong bóng tối, một vở tuồng chết chóc đang bắt đầu. Tấm màn sân khấu được kéo lên, tiếng trống thúc dồn dập xoáy sâu vào từng mạch máu. Đám diễn viên bị điều khiển như những con rối, gương mặt vô hồn nhưng cơ thể vẫn uyển chuyển cất từng bước múa. Hải trợn mắt, cố gắng gào lên nhưng cổ họng nghẹn cứng, cả người như bị đè nặng bởi một thế lực vô hình, chỉ có thể chứng kiến vở tuồng quỷ dị tiếp diễn. Người đóng vai công tử cất tiếng hát, nhưng giọng điệu không còn là của anh ta nữa. Thiếp nguyện theo chàng, suốt kiếp chẳng rời. Một giọng nữ trầm đục vang lên từ chính miệng người đó. Không ai trong đoàn còn kiểm soát được bản thân. Rồi hắn quay sang nhìn Hải. Ánh mắt trống rỗng nhưng môi cười nhếch lên quái dị. Đến lượt ngươi. Cơ thể Hải bị một lực kéo mạnh, đẩy thẳng lên sân khấu. Anh không thể phản kháng, hai chân tự động bước đi, như thể đã từng diễn vở tuồng này hàng trăm lần trước đó. Trước mặt anh, người con gái mặc áo đỏ chậm chậm xoay người lại. Gương mặt Đào Hát hiện rõ dưới ánh đèn mờ, trắng bệch như sáp nến, đôi mắt đen ngòm không có tròng. Một vết cắt dài trên cổ vẫn rỉ máu, từng giọt nhỏ xuống nền sân khấu, thấm đẫm vào tấm vải. Hải rùng mình. Đào Hát tiến gần, đôi môi tái nhợt nhếch lên. Ngươi có muốn cưới ta không? Một câu hỏi vang lên giữa không gian chết chóc. Hải không thể trả lời. Một bàn tay lạnh toát đặt lên ngực anh, trái tim đập dồn dập như muốn vỡ tung. Nếu ngươi đồng ý, ta sẽ để tất cả bọn họ sống. Giọng nói ngọt ngào, nhưng ánh mắt lại ẩn chứa hàng ngàn nỗi oán hận. Hải mím chặt môi, não bộ chạy đua tìm cách thoát thân. Nếu đồng ý, liệu có thực sự giữ được mạng sống? Nếu từ chối sẽ ra sao?
Ngay khi Hải còn đang do dự, Đào Hát đột ngột đưa tay bóp chặt cổ anh, trả lời đi. Cưới hay là chết? Xung quanh, những người trong đoàn vẫn tiếp tục diễn, tiếng hát rền rĩ, những bước chân vô hồn. Nhưng Hải biết, thời gian cho lựa chọn của anh sắp hết. Hải cảm giác như cổ họng bị siết chặt, hơi thở tắc nghẹn. Đôi mắt vô hồn của Đào Hát nhìn chằm chằm vào anh, chờ đợi câu trả lời. Không gian xung quanh tối sầm, chỉ còn lại ánh sáng mờ mờ trên sân khấu. Đám diễn viên vẫn tiếp tục múa hát như những cái xác không hồn. Hải không thể chấp nhận cái chết. Nhưng nếu đồng ý, liệu có thực sự thoát khỏi cơn ác mộng này? Được, tôi đồng ý. Lời vừa dứt, bàn tay lạnh buốt của Đào Hát lập tức thả lỏng. Đôi mắt trống rỗng thoáng qua một tia sáng kỳ lạ. Vậy thì đón dâu đi. Một cơn gió lạnh quét qua, Hải bỗng thấy mình vẫn y phục cổ xưa giống hệt chú rể trong vở tuồng. Xung quanh, đám diễn viên trong đoàn trở thành những người dự lễ cưới. Tiếng trống, tiếng pháo vang vọng. Đào Hát đứng đó, nụ cười trên môi đầy ma mị. Hải không còn đường lui. Anh nhắm mắt, chuẩn bị cho nghi thức quái dị này. Nhưng ngay khoảnh khắc tấm khăn đỏ sắp được vén lên, một tiếng hét vang dội. Không được đâm vào anh ấy. Cánh cửa đình làng bật tung. Một cụ già bước vào, tay cầm bùa chú, miệng lẩm bẩm câu thần chú cổ. Gió rít lên, bùa phát sáng chói mắt. Đào Hát rú lên đầy căm phẫn, rồi thân ảnh đỏ rực vỡ vụn thành hàng ngàn mảnh khói. Đám diễn viên trong đoàn ngã gục xuống như vừa tỉnh khỏi cơn mê. Hải cũng loạng choạng, tim đập như trống trận. Cụ già thở dài, nhìn Hải với ánh mắt nghiêm trọng. Các người đã mạo phạm cô ấy, nhưng may mắn là chưa quá muộn. Hãy rời khỏi đây trước khi quá trễ. Không ai dám ở lại thêm một giây nào nữa. Cả đoàn gấp rút rời đi, bỏ lại sân khấu hoang tàn và tấm áo đỏ rách nát vẫn còn vương trên sàn. Đêm đó, không ai dám nhắc lại chuyện đã xảy ra. Nhưng mỗi khi đi ngang qua đình làng, Hải vẫn nghe văng vẳng một giọng hát u uất trong gió.